Các bạn trẻ rất mến, các bạn có khỏe không? Cha xin chào các bạn. Còn Covid nó vẫn làm cho chúng ta chưa có thể gặp nhau được. Chúng ta vẫn phải gặp nhau qua những video. Buổi video này cha muốn mời gọi các bạn cùng với cha. Chúng ta cầu nguyện cùng với Chúa ban cho mỗi người chúng ta sự bình an. Nhất là Chúa đã đến gần rồi. Đó là lời kêu gọi của Gioan Tẩy Giả đến với mỗi người chúng ta. Cha mời gọi các bạn cùng với cha chúng ta bắt đầu buổi cầu nguyện hôm nay. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Lạy Chúa Giêsu hài đồng, xin Ngài ngự đến vào cõi lòng của mỗi người chúng con. Xin Ngài ban cho chúng con sự bình an của Ngài, sự bình an của những người ao ước có được Chúa đến trong đời sống của mình. Chúng con cũng ao ước Chúa đến với mỗi người chúng con, ban cho chúng con sự bình an của Chúa, sự bình an vĩnh cửu, chứ không phải là sự bình an giả tạo mà thế gian ban tặng. Chúng con muốn có sự bình an thực sự trong tâm lòng. Xin Chúa ban cho chúng con. Cụ thể là xin Chúa hãy dẹp khỏi thế giới nạn dịch Covid mà chúng con đang gặp phải. Xin Chúa hãy dẹp khỏi cõi lòng của chúng con sự oán hờn, ghen ghét lẫn nhau, để chúng con có thể đến được với nhau, để chúng con có thể làm chứng về tình yêu Chúa trong thế giới hôm nay, trong những nơi mà chúng con hiện diện. Chúng con cầu xin Chúa luôn đồng hành với mỗi người chúng con trong mỗi giây phút đời sống thường ngày, để chúng con có thể sống và làm theo thánh ý Chúa. Xin Chúa đồng hành với chúng con. Amen. Trần thế muôn lối khiến
khẩn cầu lên Chúa, xin Ngài tỏ ánh thiên nhãn. Cuộc sống dương thế, tâm hồn nặng chịu đam mê, lòng vẫn thôn thức khát khao con tim hạnh phúc. Nguyện Chúa mở trí sống con nên ngày thức tỉnh, lòng hướng về Chúa vì Ngài chính là bình minh. Tình thương nguyện cầu cho con vững niềm cậy trông, mong chờ Chúa đến phá tan u mê tội lỗi. Tình thương nguyện cầu cho con vững niềm cậy trông, khẩn cầu lên Chúa, xin Ngài tỏ ánh thiên nhãn. Chẳng có ai biết khi nào Ngài đến bên ta, chiều tối hay sáng, nửa đêm hay khi đã thấy, hãy sống tỉnh thức, giữ cho tâm hồn sẵn sàng, vì Chúa sẽ đến, không ai biết đường thời gian. Tình thương nguyện cầu cho con vững niềm cậy trông, mong chờ Chúa đến phá tan u mê tội lỗi. Tình thương nguyện cầu cho con vững niềm cậy trông, khẩn cầu lên Chúa, xin Ngài tỏ ánh thiên nhãn. Nous nous préparons tous à fêter Noël. Nous décorons le sapin, installons la crèche, illuminons nos foyers. Dans une des maisons, au milieu des décorations, 4 belles bougies, dont les flammes sont brillantes et pleines de vie, semblent tenir une conversation. La première flamme dit : Moi, je suis la lumière de la paix. Et je me demande pourquoi je brûle. Qui croit encore en la paix? Regardez ces guerres partout, ces gens innocents qui meurent, ces attentats. Regardez ces violences aux informations. Regardez ces rancœurs, ces disputes. Je suis la lumière de la paix et je ne sers à rien. Personne ne désire plus m'accueillir ou me propager. En disant ces mots, la première flamme, celle de la paix, s'éteignit. La deuxième flamme prit aussitôt la parole. Moi, je suis la lumière de l'amour et je me demande aussi si je vais continuer de brûler. Aujourd'hui, les gens s'enferment et ne pensent qu'à eux. Leur seule lumière, c'est l'écran de leur télévision. Là, ils voient bien qu'il y a des gens qui souffrent, qui n'ont rien. Ils voient aussi d'un œil distrait les reportages sur les personnes seules, sur les gens à la dérive.
Ils voient tout cela, mais restent assis dans leur fauteuil. Ils ne font rien. Ils ne pensent qu'à eux-mêmes. Mais moi, je vis pour être donné, pour être partagé. Alors à quoi bon vivre? À quoi bon continuer de brûler? En disant cela, la deuxième flamme, celle de l'amour, s'éteignit. La troisième bougie de Noël prit la parole. Moi, je suis la lumière de la foi. Cela fait des années que je vous dis, ayez confiance en Dieu. Il est là avec nous. Il peut nous accompagner, nous épauler, nous porter. Mais qui croit en ces paroles? Qui a confiance en Dieu? Qui s'appuie sur lui? Les églises ne se remplissent plus. Je crois que je suis moi aussi inutile. Les gens n'ont plus besoin de moi. Et la troisième flamme, celle de la foi, s'éteignit. Il ne restait plus qu'une flamme. Seule, mais plus vive que jamais, la quatrième flamme prit la parole. Moi, je vais continuer à briller, toujours. Je suis la lumière de l'espérance. C'est moi qui vous permet de tenir pendant les moments de tristesse, de découragement. En ce temps difficile, surtout avec le contexte sanitaire avec lequel nous devons vivre, je suis la lumière qui jaillit dans la nuit, dans le doute, dans le froid pour illuminer les vies humaines. Je suis l'enfant de Bethléem qui sème et qui sème encore. Et je serai toujours là pour briller, afin de rallumer toutes les flammes, toutes les vies qui se sont éteintes. Or, voici comment fut engendré Jésus-Christ. Marie, sa mère, avait été accordée en mariage à Joseph. Avant qu'ils aient habité ensemble, elle fut enceinte par l'action de l'Esprit Saint. Joseph, son époux, qui était un homme juste et ne voulait pas la dénoncer publiquement, décida de la renvoyer en secret. Comme il avait formé ce projet, voici que l'ange du Seigneur lui apparut en songe et lui dit : « Joseph, fils de David, ne crains pas de prendre chez toi Marie, ton épouse, puisque l'enfant qui est engendré en elle vient de l'Esprit Saint. Elle enfantera un fils, et tu lui donneras le nom de Jésus, c'est-à-dire le Seigneur sauve, car c'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés. Tout cela est arrivé pour que soit accomplie la parole du Seigneur prononcée par le prophète. Voici que la Vierge concevra, et elle enfantera un fils. On lui donnera le nom d'Emmanuel, qui se traduit « Dieu avec nous ». Quand Joseph se réveilla, il fit ce que l'ange du Seigneur lui avait prescrit. Il prit chez lui son épouse, mais il ne s'unit pas à elle, jusqu'à ce qu'elle enfante un fils, auquel il donna le nom de Jésus. Dans cet épisode de l'évangile de saint Matthieu, nous sommes mis en contact avec Joseph, qui découvre que sa fiancée Marie est enceinte et va alors voir ses convictions et projets chamboulés par cette révélation. Alors que nous arrivons à la fin d'une année 2020, où nos projets personnels, professionnels ou associatifs ont eux aussi pris un sacré coup, c'est le moins qu'on puisse dire, voyons comment Joseph a réagi à cette nouvelle. Cet épisode du Songe de Joseph nous montre les questionnements du futur époux de la Vierge Marie. À cette annonce, il pense même à la renvoyer en découvrant qu'elle est enceinte sans qu'ils aient encore habité ensemble. Mais ce qu'il faut retenir ici, c'est que l'espérance, au cœur de l'épreuve, ne fut pas refusée par Dieu à Joseph. Ce dernier a vu se briser son amour en voyant celle qu'il aime attendre un enfant. Et pourtant, malgré ce qu'il peut ressentir comme une trahison, il l'épargnera.
Si on fait un parallèle avec nos vies, on peut se rendre compte qu'il est facile de justifier le mal dans nos actions par la douleur que nous ressentons ou que nous pouvons ressentir, ou que nous pensons ressentir. La conscience bien formée et forte de Joseph lui a indiqué que ce serait injuste d'épouser la mère d'un enfant qu'il n'a pas engendré, ou de la condamner publiquement. Et donc, Joseph, juste selon le cœur de Dieu, oublie toute offense. Il n'a pas laissé le ressentiment, l'envie ou la jalousie envahir son cœur, et a choisi de la renvoyer en secret plutôt que la dénoncer publiquement, comme la colère ou la déception auraient pu l'y inciter. Et c'est alors que Dieu va intervenir dans son sommeil pour faire renaître son amour comme neuf. Cette intervention divine prend la forme d'un ange, dont le message est peut-être plus clair. L'ange s'adresse à lui en le nommant Joseph, fils de David. Joseph se sait ainsi comme faisant partie d'un peuple qui attend le Messie promis, le nouveau David, celui qui sauvera le peuple que Dieu aime et avec qui il a fait alliance. En Joseph, nous avons donc un jeune homme rempli de foi en Dieu et soucieux de répondre positivement à ses appels. C'est pourquoi, en entendant les paroles de l'ange, il perçoit l'accent de Dieu en Marie. Et donc, c'est pourquoi sa réponse est rapide et nette. Elle ne se fait pas attendre. Quand Joseph se réveilla, il fit ce que l'ange du Seigneur lui avait prescrit, il prit chez lui son épouse. Le geste de Joseph nous éclaire donc sur la venue de Dieu qui se fait l'Emmanuel, Dieu avec nous, et nous montre encore plus l'origine divine de cet enfant que porte Marie. Sa conception est l'œuvre de l'Esprit Saint. Bien que son parcours futur ne soit pas connu de Joseph ni de Marie, comme c'est le cas de tous les parents qui accueillent un enfant, tous les deux font confiance à Dieu en s'abandonnant à lui, car ils reconnaissent l'action de Dieu dans ce qu'ils vivent. Le caractère divin de Jésus n'est donc pas encore manifesté clairement au moment de cette apparition. C'est dans la foi de Joseph et de Marie que nous l'accueillons, mais nous savons et nous croyons que cet enfant deviendra par sa mort sur la croix et sa résurrection, le sauveur du monde promis par Dieu. Nous ne sommes plus qu'à quelques jours de Noël, de la fête de la nativité du Sauveur. Ce temps de l'Avent, qui touche à sa fin, nous est donné pour suivre les pas de Joseph et de Marie en développant une oreille attentive aux signes de la présence de Dieu dans le monde et dans nos vies. N'oublions pas que Joseph et Marie avaient, à ce moment de leur vie, des aspirations semblables à celles que nous, jeunes, avons aussi. Fonder une famille, un foyer ou élever des enfants, et ils n'ont pas manqué de confiance malgré des questionnements légitimes. Alors, suivons leur exemple et demandons au Seigneur de nous aider à surmonter nos doutes et nos hésitations et à avancer avec confiance dans le chemin de la foi en sa parole, qui ne peut nous tromper. C'est par cette foi totale de Marie et de Joseph que le projet de Dieu pour l'humanité a pris corps. Seigneur Jésus, merci pour l'exemple que tu nous donnes avec Joseph et Marie, et donne-nous d'avoir cette même foi dans nos cœurs, d'être toujours vigilants aux signes de ta présence dans nos vies, et qu'ainsi, de même que tu as pu agir en eux à travers leur foi, tu puisses aussi agir à travers nous. Puissions-nous ainsi, face aux difficultés, aux épreuves et aux échecs, nous souvenir de l'exemple de Joseph et Marie, et rediriger nos actions intérieures selon la foi et l'amour. Amen.
toi j'ai mis ma confiance. Ô Dieu très saint, toi seul es mon espérance et mon soutien. C'est pourquoi je ne crains rien. J'ai foi en toi, ô Dieu très saint. C'est pourquoi je ne crains rien. J'ai foi en toi, ô Dieu très saint. Lạy Chúa, xin đốt lên ngọn lửa công lý và nhân ái trong lòng chúng con, và xin lắng nghe lời chúng con nguyện cầu. Trong thời gian chuẩn bị mừng Chúa Giáng sinh này, lạy Chúa, chúng con giao phó cho Chúa các dân tộc đang bị xung đột và chiến tranh. Xin Chúa giảm thiểu bạo lực, xoa dịu thù hận và hòa giải các quốc gia. Xin Chúa thắp lên ngọn lửa hòa bình trong lòng chúng con. Lạy Chúa, xin đốt lên ngọn lửa công lý và nhân ái trong lòng chúng con, và xin lắng nghe lời chúng con nguyện cầu. En ce temps de préparation, Seigneur, change nos cœurs, guide-nous sur la voie du pardon, donne-nous la force d'aller vers les autres et répands en nous cette bienveillance envers nos frères et sœurs, et tout le monde qui nous entoure. Seigneur, rallume en nous la flamme de l'amour. Lạy Chúa, xin đốt lên ngọn lửa công lý và nhân ái trong lòng chúng con, và xin lắng nghe lời chúng con nguyện cầu. Trong khi chờ đợi ngày Chúa Giáng sinh, lạy Chúa, xin dạy chúng con biết tin cậy nơi Ngài, từ bỏ chính mình để đi theo Ngài, lắng nghe lời Chúa hàng ngày để hành động theo ý muốn của Ngài, hầu xứng đáng với ơn cứu độ mà Ngài mang đến cho trần gian. Lạy Chúa, xin thắp lên ngọn lửa niềm tin trong lòng chúng con. Lạy Chúa, xin đốt lên ngọn lửa công lý và nhân ái trong lòng chúng con, và xin lắng nghe lời chúng con nguyện cầu. En ce temps de préparation, Seigneur, renforce notre engagement que nous avons pris envers toi. Insuffle en nous une énergie nouvelle afin que nous puissions continuer notre mission chrétienne dans la joie et dans l'humilité. Lạy Chúa, xin đốt lên ngọn lửa công lý và nhân ái trong lòng chúng con, và xin lắng nghe lời chúng con nguyện cầu.
Nguồn gốc của máng cỏ được tìm thấy trước hết trong một vài chi tiết của sách Tin mừng về sự sinh hạ của Chúa Giêsu tại Bethlehem. Thánh sử Luca nói đơn giản rằng Đức Maria sinh con trai đầu lòng, lấy tã bọc con, rồi đặt nằm trong máng cỏ, vì hai ông bà không tìm được chỗ trong nhà trọ. Bởi vì Chúa Giêsu đã được đặt trong máng cỏ, tiếng Latin gọi là Praesepium, từ đó gọi là máng cỏ. Khi vào thế gian này, con Thiên Chúa đã được đặt vào nơi mà các động vật đến ăn. Cỏ rơm trở thành chiếc nôi đầu tiên cho đấng sẽ tự mặc khải mình là bánh từ trời xuống. Đó là một biểu tượng mà Thánh Augustino cùng với các giáo phụ khác đã bắt gặp khi viết: nằm trong máng cỏ, Ngài đã trở thành của ăn nuôi sống chúng ta. Khi làm máng cỏ tại nhà, giúp chúng ta làm sống lại lịch sử những gì diễn ra ở Bethlehem. Đương nhiên, các sách Tin mừng vẫn là nguồn để chúng ta biết suy niệm về sự kiện đó. Tuy nhiên, diễn tả biến cố ấy bằng máng cỏ giúp chúng ta hình dung cảnh tượng, khơi dậy tình cảm và làm cho chúng ta đi vào lịch sử cứu độ như những người đương thời của một sự kiện đang sống động và rất thật trong bối cảnh lịch sử và văn hóa khác biệt nhất. Một cách đặc biệt, kể từ thời điểm nguyên thủy với các tu sĩ Phan Sinh, máng cỏ là một lời mời gọi cảm nhận và động chạm đến sự nghèo hèn mà con Thiên Chúa đã chọn cho mình qua việc nhập thể. Như thế, nó hàm chứa lời mời gọi bước theo Ngài trên con đường khiêm hạ, nghèo khó và từ bỏ, dẫn từ máng cỏ Bethlehem đến thập giá. Máng cỏ dẫn chúng ta đến hang đá, nơi chúng ta thấy tượng của Đức Maria và Thánh Giuse. Đức Maria là một người mẹ đang chiêm ngưỡng con mình và chỉ cho mọi người đến nhìn thấy. Bức tượng này khiến chúng ta nghĩ đến mầu nhiệm vĩ đại liên quan đến cô gái này khi Chúa gõ cửa trái tim vô nhiễm của cô. Đức Maria đáp lại lời loan báo của Thiên Thần yêu cầu Ngài trở thành mẹ Thiên Chúa với một sự vâng phục đầy đủ và trọn vẹn. Những lời của mẹ: "Vâng, tôi đây là nữ tỳ của Chúa. Xin Chúa cứ làm cho tôi như lời sứ thần truyền." Đối với tất cả chúng ta là chứng tá của sự phó thác trong đức tin để tuân theo thánh ý Chúa. Với tiếng xin vâng này, Đức Maria đã trở thành mẹ của con Thiên Chúa, mẹ không mất đi. Nhưng nhờ người, mẹ thánh hiến sự trinh tiết của mình, chúng ta thấy nơi mẹ Thiên Chúa, đấng không giữ con mình cho riêng mình, nhưng mời mọi người tuân theo lời người và đem ra thực hành. Bên cạnh Đức Maria, ta thấy Thánh Giuse đứng đó trong tư thế bảo vệ hài nhi và mẹ Ngài. Ngài thường được trình bày với cây gậy trong tay hoặc cầm một chiếc đèn. Thánh Giuse đóng một vai trò quan trọng trong cuộc đời của Chúa Giêsu và Đức Maria. Ngài là người bảo vệ không biết mệt mỏi cho gia đình mình. Khi Thiên Chúa cảnh báo Ngài về mối đe dọa của vua Herode, Ngài đã không ngần ngại lên đường để trốn sang Ai Cập. Và một khi mối nguy đã qua đi, Ngài đưa gia đình trở về Nazareth. Nơi đó, Ngài trở thành thầy dạy đầu tiên của Đức Giêsu khi là cậu bé và thiếu niên. Thánh Giuse mang trong mình một mầu nhiệm lớn lao, bao trùm Chúa Giêsu và Đức Maria là người phối ngẫu của mình và là người công chính. Ngài luôn tin tưởng vào thánh ý Thiên Chúa và đem ra thực hành. Máng cỏ trở nên sống động khi vào ngày lễ Giáng sinh, chúng ta đặt vào đó bức tượng Chúa Giêsu hài đồng. Thiên Chúa xuất hiện như thế, trong một hài nhi, để được đón nhận trong vòng tay của chúng ta. Bên dưới sự yếu đuối và mỏng giòn, ẩn tàng sức mạnh sáng tạo và biến đổi mọi sự. Dường như không thể, nhưng đã là như vậy. Trong Đức Giêsu, Thiên Chúa đã là một hài nhi, và chính trong thân phận đó, người muốn tỏ lộ sự vĩ đại của tình yêu của người. Tình yêu biểu lộ trong nụ cười và mở rộng cánh tay hướng về mọi người.
Marie, toi qui faisais corps avec ton peuple dans son attente du Messie. Toi qui as vécu cette attente dans ton jeune cœur de femme. Toi qui as répondu oui au projet que le Seigneur voulait réaliser par toi. C'est de ton corps que naîtra l'enfant saint, le Fils de Dieu. Me voici pour apprendre de toi à faire corps avec le monde d'aujourd'hui. Que je laisse crier en moi ses souffrances, ses attentes, ses espoirs. Et si un appel précis m'est signifié, donne-moi de dire oui, comme toi, pour laisser advenir le règne de ton Fils Jésus dans ce monde. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Để kết thúc buổi cầu nguyện hôm nay, Trang mời gọi các bạn một lần nữa chúng ta dành ít phút thinh lặng để chúng ta nhìn lại đời sống của chúng ta. Chúng ta dành ít phút thinh lặng để chúng ta tâm sự với Chúa một lần nữa. Xin Chúa đến và đồng hành với chúng ta. Chúa cùng anh chị em. Xin Thiên Chúa toàn năng là Cha và Con và Thánh Thần ban phúc lành cho tất cả anh chị em. Buổi cầu nguyện đã xong, chúc anh chị em vui sống bình an. Cha xin cảm ơn các bạn và Cha chúc các bạn một mùa Giáng sinh an lành, một năm mới vạn sự như ý. Cha xin chúc các em.